Có bao giờ bạn cảm thấy cuộc sống quá nặng nề, những muộn phiền cứ mãi quấn lấy tâm trí, những kỳ vọng không thành hiện thực khiến bạn thất vọng, hay những nỗi đau trong quá khứ cứ day dứt không buông? Chúng ta thường nghĩ rằng phải giữ chặt mọi thứ mới có thể hạnh phúc, giữ chặt những mối quan hệ danh vọng, tiền tài hay thậm chí cả những nỗi buồn. Nhưng càng ôm giữ, ta càng mệt mỏi, càng mong cầu, ta càng bất an. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ hay thất bại. Ngược lại, buông bỏ là một sự lựa chọn thông minh và mạnh mẽ. Khi buông bỏ những gì không còn phù hợp, ta tạo ra khoảng trống để đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Buông bỏ là một hành trình của trí tuệ và lòng từ bi, giúp ta nhận ra đâu là điều đáng giữ, đâu là điều nên rời xa. Nội dung này là một lời mời để bạn bước vào hành trình ấy, hành trình buông bỏ để tìm lại chính mình, để sống an nhiên, thịnh vượng và đủ đầy. Nếu chưa thả tim và đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa thì hãy làm ngay nhé, để video lan tỏa cho nhiều người cùng xem. Buông bỏ không phải là từ bỏ. Nhiều người nghĩ rằng buông bỏ là một hành động yếu đuối, là sự trốn tránh thực tại hay chấp nhận thất bại. Nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là một hành động đầy trí tuệ, giúp ta nhận ra điều gì thực sự quan trọng. Hãy tưởng tượng bạn đang nắm chặt một sợi dây thừng. Nếu kéo quá mạnh, bạn sẽ bị tổn thương. Nhưng nếu biết lúc nào nên buông tay, bạn sẽ tránh được đau đớn. Cuộc sống cũng vậy, có những thứ không thuộc về mình thì dù cố gắng giữ lấy cũng chỉ làm bạn thêm đau khổ. Người biết buông bỏ không phải là người nhu nhược, mà là người hiểu rõ giá trị của sự bình an. Khi bạn buông bỏ những kỳ vọng không thực tế, những oán hận không đáng có, bạn sẽ cảm thấy tâm hồn nhẹ nhõm hơn. Câu chuyện về người tiều phu. Một người tiều phu vất vả mưu sinh, ngày ngày vào rừng kiếm củi. Một ngày nọ, ông nhặt được một viên ngọc quý. Ông vui mừng khôn xiết, tin rằng từ nay sẽ không còn cảnh khổ cực nữa. Nhưng kể từ lúc có viên ngọc tâm, ông không còn an yên. Ông lo lắng mất nó, luôn sống trong sợ hãi. Một hôm, ông gặp một vị sư đi ngang qua. Nghe xong câu chuyện, vị sư mỉm cười và nói: viên ngọc không làm cuộc sống của ông khổ cực. Chính sự bám víu của ông mới là nguyên nhân khiến ông bất an. Người tiều phu chợt bừng tỉnh. Ông quyết định buông bỏ viên ngọc, và kỳ lạ thay, từ đó tâm ông lại thấy nhẹ nhõm, an vui hơn bao giờ hết. Buông bỏ không có nghĩa là mất đi, mà là để có được một cuộc sống tự do, bình yên hơn. Ôm giữ quá khứ chỉ làm ta đau khổ. Mỗi người đều có những kỷ niệm đẹp và cả những nỗi đau trong quá khứ. Nhưng nếu cứ mãi bám víu vào những điều đã qua, ta sẽ không thể sống trọn vẹn cho hiện tại. Nhiều người sống trong tiếc nuối vì những cơ hội đã mất, những tình cảm đã phai nhạt, những lỗi lầm đã mắc phải. Nhưng cuộc đời là một dòng sông luôn chảy, quá khứ đã trôi qua thì không thể níu kéo lại. Nếu cứ mãi nhìn về phía sau, ta sẽ bỏ lỡ những điều tuyệt vời ở phía trước. Bài học từ chiếc tách vỡ. Một thiền sư rất yêu thích một chiếc tách bằng gốm quý. Một ngày nọ, chiếc tách rơi xuống và vỡ tan. Một người đệ tử nhìn thấy liền an ủi thầy: "Thầy đừng buồn, con sẽ tìm một chiếc tách khác cho thầy." Vị thiền sư mỉm cười và nói: "Ta không buồn, vì trong tâm trí ta, chiếc tách này đã vỡ ngay từ lúc ta có nó. Cuộc đời vốn vô thường, mọi thứ đến rồi đi, ta không thể mong cầu chúng tồn tại mãi mãi. Chúng ta cũng vậy, nếu biết chấp nhận rằng mọi thứ đều có thời điểm của nó, ta sẽ không còn đau khổ khi phải buông tay. Ít mong cầu, nhiều hạnh phúc." Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao ta luôn cảm thấy bất an dù trong tay đã có đủ đầy? Vì sao những thứ ta khao khát khi đạt được rồi lại chẳng mang đến hạnh phúc như ta từng tưởng tượng? Bởi lẽ một trong những nguyên nhân khiến con người khổ đau chính là mong cầu quá nhiều. Ta muốn có nhiều tiền hơn, muốn công việc tốt hơn, muốn tình yêu viên mãn hơn, muốn một cuộc sống hoàn hảo hơn. Nhưng càng muốn, ta lại càng thấy thiếu thốn. Hạnh phúc lúc này chẳng khác nào một cơn gió càng đuổi theo, nó càng rời xa. Cuộc đời vốn không hoàn hảo. Mặt trăng có khi tròn khi khuyết, sóng biển có lúc êm đềm lúc cuộn trào. Vạn vật đều biến đổi, nhưng con người lại cố chấp níu giữ, tự tạo cho mình những kỳ vọng lớn lao, để rồi đau khổ khi thực tế không như ý muốn. Người biết buông bỏ
không phải là người từ bỏ ước mơ, mà là người hiểu rằng có những điều không thể cưỡng cầu. Họ học cách trân trọng những gì đang có thay vì chạy theo những thứ xa vời. Họ không còn để tâm bị ràng buộc bởi tham vọng, không tự đẩy mình vào vòng xoáy của so sánh và hơn thua. Hạnh phúc thực ra rất giản đơn. Nó không nằm ở những thứ ta chưa có, mà ở chính những gì ta đang nắm giữ. Một bữa cơm bình dị nhưng trọn vẹn yêu thương. Một ngày mưa được ngồi trong nhà lặng lẽ ngắm từng giọt nước rơi. Một sớm mai thức dậy thấy mình vẫn còn khỏe mạnh, vẫn có những người thân yêu bên cạnh. Buông bỏ không có nghĩa là mất mát. Đôi khi chỉ khi thả lỏng đôi tay, ta mới thực sự cảm nhận được thứ quý giá nhất đã luôn ở bên mình. Buông bỏ sân hận để nhẹ nhàng tiến bước. Cuộc đời vốn không thể tránh khỏi những tổn thương. Có những lời nói vô tình như mũi dao cứa vào lòng. Có những hành động bất công khiến ta phẫn uất. Có những người đến rồi rời đi, để lại vết thương chưa kịp lành đã hóa sẹo. Trong những khoảnh khắc ấy, ta dễ dàng giận dữ trách móc, thậm chí ôm mối hận suốt đời. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, sự sân hận này có thực sự giúp ta hạnh phúc hơn không? Hận thù giống như một sợi dây xích trói chặt trái tim ta trong bóng tối. Ta tưởng rằng việc ghi nhớ lỗi lầm của người khác sẽ khiến họ đau khổ, nhưng thực chất người chịu tổn thương sâu sắc nhất lại chính là ta. Một người ôm giữ hận thù chẳng khác nào tự cầm hòn than nóng trong tay và mong người khác bị bỏng. Ngọn lửa giận dữ không thiêu rụi ai khác ngoài chính tâm hồn ta. Có những vết thương càng chạm vào càng đau, càng giữ trong lòng càng dây dứt. Nhưng nếu ta học cách buông bỏ, học cách tha thứ, nỗi đau ấy sẽ nhẹ dần theo năm tháng. Không phải vì người kia xứng đáng được tha thứ, mà vì ta xứng đáng có một tâm hồn bình yên. Buông bỏ không có nghĩa là yếu đuối. Buông bỏ là lựa chọn đủ mạnh mẽ để không còn bị quá khứ trói buộc. Là hiểu rằng không ai có thể làm tổn thương ta, trừ khi ta cho phép. Là để cho những vết thương khô lại, những phiền muộn tan đi, và lòng nhẹ như mây bay. Thế gian rộng lớn, đời người hữu hạn. Đừng để sân hận làm nặng bước chân ta trên hành trình phía trước. Buông bỏ không phải là đánh mất, mà là giải thoát chính mình. Buông bỏ lo lắng để sống an nhiên. Lo lắng tựa như một làn sương mù giăng kín tâm trí, che mờ ánh sáng của thực tại. Chúng ta lo lắng về ngày mai, về công việc, về sức khỏe, về những điều chưa xảy ra. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, có bao nhiêu điều trong số đó thực sự trở thành hiện thực? Người ta thường nói 9/10 những điều ta lo lắng chẳng bao giờ xảy ra. Nhưng dù biết vậy, ta vẫn tự nhốt mình trong những suy nghĩ bất an, cứ mãi suy diễn về những kịch bản tồi tệ nhất. Giống như một chiếc cối xay gió, tâm trí không ngừng quay cuồng trong vòng xoáy của những điều không có thật. Nhưng lo lắng có giúp ta thay đổi điều gì không? Không, nó chỉ khiến ta kiệt sức. Nó lấy đi sự bình thản, làm tâm bất an, khiến trái tim nặng nề. Ta không còn đủ tỉnh táo để trân trọng hiện tại, không còn đủ thanh thản để tận hưởng những gì đang có. Hãy thử nhớ lại quá khứ. Đã bao nhiêu lần bạn mất ngủ vì những điều chưa đến? Và khi nó thực sự xảy ra, có bao giờ nghiêm trọng như bạn tưởng tượng? Đôi khi thứ đáng sợ không phải là hoàn cảnh, mà là cách ta suy diễn về nó. Lo lắng suy cho cùng cũng chỉ là một ảo giác do tâm trí tạo ra. Khi ta mãi chạy theo những nỗi sợ vô hình, ta bỏ lỡ vẻ đẹp của thực tại. Bình yên không nằm ở việc loại bỏ mọi khó khăn, mà ở chỗ ta đủ tĩnh tại để đối diện với chúng. Thế nên, hãy học cách thả lỏng. Việc gì đến sẽ đến, việc gì đi cứ để nó đi. Đừng để những chuyện chưa xảy ra làm tổn hao năng lượng của bạn hôm nay. Cuộc sống là một dòng chảy, chỉ khi ta buông bỏ lo lắng, ta mới có thể ung dung mà trôi theo nó một cách nhẹ nhàng. Buông bỏ những mối quan hệ độc hại. Có những mối quan hệ giống như một bông hoa đã ố tàn, nhưng ta vẫn cố níu giữ. Có những người ta hết lòng yêu thương, nhưng đổi lại chỉ là tổn thương và dằn vặt. Ta cứ ở lại không phải vì còn hạnh phúc, mà vì sợ hãi, sợ cô đơn, sợ tiếc nuối, sợ phải chấp nhận rằng có những người không còn thuộc về mình nữa. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, cố giữ một mối quan hệ không còn tốt đẹp có khác gì ôm một nhành xương rồng và hy vọng nó sẽ mềm mại hơn? Một mối quan hệ độc hại không chỉ là tình yêu đã cạn,
mà còn có thể là một tình bạn đầy lợi dụng, một gia đình chỉ biết áp đặt và chỉ trích, ở lại chỉ vì trách nhiệm, vì nghĩa tình, nhưng quên mất rằng chính mình cũng cần được yêu thương và trân trọng. Hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu người bên cạnh, mà ở việc bạn có cảm thấy bình yên hay không. Một mình nhưng thanh thản vẫn hơn ở cạnh ai đó mà lòng đầy bất an. Hãy đủ dũng cảm để rời đi. Hãy để những gì đã cạn kiệt tự nhiên rơi rụng như chiếc lá cuối thu sẵn sàng buông mình theo gió. Không phải mọi mối quan hệ đều đáng để giữ lại, và không phải mọi người từng bước qua cuộc đời ta đều nên ở lại mãi mãi. Từ bỏ không phải là yếu đuối, buông tay không phải là thất bại. Đó là cách để bạn tự giải phóng mình khỏi những ràng buộc không đáng có, để tâm hồn được nhẹ nhàng hơn. Buông bỏ cái tôi để sống hòa hợp. Cuộc đời là một dòng chảy không ngừng, nhưng có bao giờ bạn tự hỏi tại sao có những người trôi đi một cách êm đềm, còn có những người lại mãi mắc kẹt trong những xung đột và tổn thương? Câu trả lời nằm ở một thứ vô hình nhưng lại có sức mạnh chi phối mọi suy nghĩ và hành động của chúng ta. Cái tôi giống như một bức tường vô hình mà ta tự dựng lên. Vì nó, ta cố chấp không chịu lắng nghe, luôn muốn chứng minh mình đúng, và dễ dàng cảm thấy bị tổn thương khi ai đó chạm đến lòng tự trọng của mình. Cái tôi làm ta xa cách với những người xung quanh, khiến những mối quan hệ trở nên căng thẳng và làm mất đi sự bình yên trong tâm hồn. Khi ai đó vô tình nói một lời không vừa ý, ta giận dỗi hờn trách. Khi gặp phải một sự bất công, ta cảm thấy tức giận, uất ức. Khi bị ai đó phê bình, ta phản kháng, thậm chí cố gắng chứng minh họ sai. Nhưng có bao giờ ta dừng lại để tự hỏi những điều đó có thực sự quan trọng không? Chúng có đáng để ta đánh mất sự bình yên của chính mình không? Hạ thấp cái tôi không có nghĩa là đánh mất giá trị bản thân, mà là học cách buông bỏ những phản ứng tiêu cực không cần thiết. Người có trí tuệ không phải là người luôn muốn hơn thua, mà là người biết khi nào nên nhẫn nhịn, khi nào nên bao dung. Một lời nói không cần thiết có thể tránh được một cuộc cãi vã. Một nụ cười thay vì một ánh mắt giận dữ có thể giữ lại một mối quan hệ. Và một tấm lòng rộng mở có thể giúp ta sống nhẹ nhàng hơn giữa cuộc đời đầy va chạm. Hãy thử tưởng tượng một dòng sông. Nếu nước quá cứng nhắc, nó sẽ không thể uốn lượn quanh những tảng đá để tiếp tục chảy về phía trước. Cũng như vậy, nếu cái tôi quá lớn, ta sẽ không thể sống hài hòa với những người xung quanh. Người thông minh không phải là người luôn chiến thắng trong mọi cuộc tranh luận, mà là người biết cách lui một bước để thấy biển rộng trời cao. Ta sẽ không còn bị tổn thương vì những lời nói vô tình. Ta sẽ không còn mất ngủ vì những tranh cãi nhỏ nhặt. Ta sẽ không còn cố gắng chứng minh bản thân với những người không thực sự quan trọng. Và quan trọng nhất, ta sẽ cảm thấy bình yên hơn, hạnh phúc hơn trong chính tâm hồn mình. Cuộc đời ngắn ngủi, liệu có đáng để ta mãi mắc kẹt trong những hơn thua nhỏ nhoi? Khi buông bỏ cái tôi, ta không mất đi gì cả. Ngược lại, ta sẽ nhận lại nhiều hơn. Buông bỏ sự kiểm soát để tận hưởng cuộc sống. Có bao giờ bạn cảm thấy mệt mỏi vì mọi thứ không diễn ra theo kế hoạch? Bạn đặt kỳ vọng vào một ai đó, nhưng họ lại hành động theo cách hoàn toàn khác. Bạn lập ra một lộ trình cho cuộc đời mình, nhưng mọi thứ dường như rẽ sang hướng không ngờ tới. Bạn cố gắng nắm chặt mọi thứ trong tay, nhưng càng giữ càng lo lắng, càng bất an. Con người vốn có xu hướng kiểm soát. Chúng ta muốn kiểm soát sự nghiệp, các mối quan hệ tương lai, thậm chí cả cảm xúc của những người xung quanh. Ta lo sợ sự bất định nên cố gắng tạo ra một khuôn khổ, một kế hoạch hoàn hảo để mọi thứ đi đúng hướng. Nhưng cuộc sống vốn dĩ không vận hành theo ý ta. Cuộc sống là một dòng chảy, không phải một cỗ máy có thể lập trình. Dù ta có cẩn tính toán đến đâu, cũng không thể đoán trước mọi biến động của cuộc đời. Một cơn mưa bất chợt có thể làm hỏng kế hoạch của một ngày. Một người từng hứa gắn bó mãi mãi có thể rời đi vào lúc ta không ngờ nhất. Một cơ hội tưởng chừng chắc chắn lại tan biến trong phút chốc. Khi ta cố gắng kiểm soát tất cả, chính là lúc ta tự nhốt mình trong những lo âu, phiền não. Buông bỏ sự kiểm soát không phải là phó mặc hay buông xuôi. Đó là học cách chấp nhận và thích nghi. Hãy nhìn một dòng sông, nó không cố gắng ép mình chạy theo một con đường cố định, mà tùy duyên uốn lượn qua những tảng đá, những khúc quanh, để rồi cuối cùng vẫn xuôi về biển lớn.
Cuộc đời cũng vậy. Khi ta học cách chấp nhận những điều không thể thay đổi, ta sẽ không còn hoang mang trước những biến cố bất ngờ. Hãy thử buông lỏng một chút. Hãy để mọi thứ xảy ra theo cách tự nhiên của nó. Nếu một người rời đi, có lẽ họ không thuộc về cuộc đời ta. Nếu một kế hoạch không thành, có lẽ có một con đường khác phù hợp hơn đang chờ phía trước. Nếu một cánh cửa đóng lại, có thể đó là dấu hiệu để ta nhìn sang hướng khác, nơi một cánh cửa khác đang rộng mở. Buông bỏ mong muốn kiểm soát không có nghĩa là mất đi tất cả, mà là tìm thấy sự tự do trong tâm hồn. Khi không còn cố chấp vào việc điều khiển mọi thứ, ta sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn, bình thản hơn. Ta có thể tận hưởng những gì đang có, thay vì mãi chạy theo những gì chưa đạt được. Ta có thể yêu thương mà không đặt điều kiện, có thể sống mà không cần một kế hoạch hoàn hảo. Cuộc sống vẫn sẽ tiếp tục dù ta có kiểm soát nó hay không. Vậy tại sao không thử thả lỏng, đón nhận mọi thứ bằng một tâm thế nhẹ nhàng? Khi buông bỏ sự kiểm soát, ta sẽ nhận ra rằng cuộc sống vốn dĩ đã có dòng chảy riêng của nó. Một dòng chảy đầy bất ngờ, nhưng cũng rất tuyệt vời. Buông bỏ nhu cầu hoàn hảo để sống thanh thản. Chúng ta thường tin rằng cuộc sống chỉ trọn vẹn khi mọi thứ đều hoàn hảo. Một sự nghiệp không chút sai lầm, một hình ảnh luôn đẹp trong mắt người khác, một tình yêu không vết nứt, một bản thân không có khiếm khuyết. Ta dành cả đời để mãi miết đuổi theo những tiêu chuẩn cao nhất, để rồi lại cảm thấy mệt mỏi, lo lắng, thậm chí thất vọng khi nhận ra rằng dù cố gắng đến đâu, sự hoàn hảo vẫn luôn ngoài tầm với. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi liệu sự hoàn hảo có thực sự tồn tại không? Sự thật là không có gì trên đời này hoàn hảo. Một bông hoa dù rực rỡ đến đâu cũng sẽ có cánh ố tàn. Một bức tranh dù tuyệt mỹ đến đâu vẫn có những nét không cân xứng. Một con người dù xuất sắc đến đâu cũng sẽ có những khuyết điểm. Chính những điều không hoàn hảo mới làm nên vẻ đẹp của cuộc sống. Bởi nếu tất cả đều đạt đến mức hoàn mỹ tuyệt đối, cuộc sống sẽ mất đi sự chân thật, mất đi những gam màu của trải nghiệm. Chạy theo sự hoàn hảo chính là tự trói buộc mình trong những áp lực vô hình. Khi ta quá ám ảnh với việc trở nên hoàn hảo, ta sẽ luôn cảm thấy bản thân chưa đủ tốt. Một chút sai sót cũng khiến ta dằn vặt. Một lời nhận xét tiêu cực cũng khiến ta tổn thương. Ta sợ thất bại, sợ đánh mất hình ảnh, sợ không đạt được kỳ vọng. Và trong chính nỗi sợ ấy, ta dần đánh mất niềm vui, sự tự do trong tâm hồn. Nhưng bạn biết không, cuộc sống này không cần bạn phải hoàn hảo, chỉ cần bạn chân thành. Hãy cho phép bản thân mắc sai lầm, bởi sai lầm là một phần tự nhiên của cuộc sống. Hãy chấp nhận những thiếu sót của mình, bởi chính những điều chưa hoàn thiện mới làm nên một con người độc đáo. Hãy ngừng so sánh bản thân với những tiêu chuẩn vô hình, bởi hạnh phúc không đến từ việc trở thành một phiên bản hoàn hảo, mà từ việc trân trọng chính con người thật của mình. Khi buông bỏ nhu cầu hoàn hảo, bạn sẽ nhận ra rằng thanh thản không nằm ở sự trọn vẹn, mà nằm ở sự chấp nhận. Chấp nhận bản thân, chấp nhận những điều chưa trọn vẹn, chấp nhận rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng như ta mong đợi. Khi bạn ngừng tìm kiếm sự hoàn hảo, bạn sẽ có thời gian để tận hưởng những điều giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Bạn sẽ thấy nhẹ nhõm hơn, bình yên hơn, và quan trọng nhất, bạn sẽ được là chính mình một cách tự nhiên và chân thật nhất. Buông bỏ nỗi sợ hãi để tiến về phía trước. Nỗi sợ hãi luôn âm thầm bám lấy chúng ta như một chiếc bóng vô hình níu chân ta lại. Ta sợ thất bại, sợ tổn thương, sợ không được yêu thương, sợ cả những điều chưa biết. Nỗi sợ khiến ta chùn bước, giữ ta mãi trong vùng an toàn, không dám thử sức với những điều mới mẻ. Nó thì thầm vào tai ta rằng đừng bước tiếp, ở đây an toàn hơn. Và rồi ta do dự, ta ngần ngại, ta để lỡ những cơ hội có thể thay đổi cuộc đời mình. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, nỗi sợ có thực sự là một bức tường cản trở ta, hay chỉ là một ảo ảnh do tâm trí tự tạo ra? Thực ra, phần lớn những nỗi sợ của chúng ta không phải là hiện thực. Chúng chỉ là những suy nghĩ tiêu cực ta phóng đại lên trong tâm trí. Ta lo lắng về những điều chưa xảy ra, ta tưởng tượng ra thất bại trước cả khi bắt đầu. Nhưng có bao nhiêu lần trong đời những điều ta sợ hãi thực sự trở thành hiện thực. Và ngay cả khi điều tồi tệ nhất xảy ra, ta vẫn có thể đứng lên và tiếp tục. Nỗi sợ chỉ có sức mạnh khi ta cho phép nó kiểm soát mình.
Bạn không cần phải ngay lập tức trở thành một người dũng cảm. Bạn chỉ cần bắt đầu, dù chỉ là một bước nhỏ. Nếu bạn sợ nói trước đám đông, hãy thử nói chuyện với một người trước. Nếu bạn sợ thay đổi công việc, hãy tìm hiểu một cơ hội mới mà không cần cam kết ngay. Mỗi lần bạn đối diện với nỗi sợ, bạn sẽ nhận ra rằng nó không còn đáng sợ như bạn tưởng. Hãy thử nhớ lại những lần bạn vượt qua nỗi sợ trong quá khứ. Lần đầu tiên bạn tập đi xe đạp. Lần đầu tiên bạn đứng lên phát biểu. Lần đầu tiên bạn bước vào một nơi xa lạ. Khi ấy bạn cũng từng lo lắng, cũng từng run rẩy. Nhưng rồi bạn đã làm được. Và sau đó bạn nhận ra mình mạnh mẽ hơn những gì mình nghĩ. Cuộc sống không thể luôn đảm bảo an toàn tuyệt đối. Nhưng nếu bạn cứ để nỗi sợ cầm tù mình, bạn sẽ không bao giờ thực sự sống. Chỉ khi dám bước qua nỗi sợ, bạn mới có thể tiến về phía trước. Buông bỏ quá khứ để sống trọn vẹn với hiện tại. Quá khứ giống như một dòng sông đã chảy qua, mang theo những kỷ niệm, những niềm vui nỗi buồn, cả những điều ta trân quý lẫn những điều ta muốn quên đi. Nhưng nhiều người trong chúng ta lại chọn cách neo mình lại trên dòng sông ấy, mãi tiếc nuối những gì đã mất, mãi dằn vặt vì những sai lầm đã qua. Ta nhớ về một người đã từng yêu thương, nhưng giờ chỉ còn là kỷ niệm. Ta day dứt vì một quyết định sai lầm, một cơ hội đã bỏ lỡ. Ta cứ mãi nghĩ về những lời chưa kịp nói, những việc chưa kịp làm, để rồi tâm trí bị mắc kẹt trong quá khứ mà quên mất rằng cuộc sống đang diễn ra ngay lúc này. Nhưng dù ta có ngẫm nghĩ bao nhiêu lần, có tiếc nuối hay dằn vặt đến đâu, quá khứ cũng không thể thay đổi. Nó đã hoàn thành vai trò của mình, trở thành bài học, trở thành hồi ức, trở thành một phần trong hành trình trưởng thành của ta. Điều duy nhất ta có thể làm là học từ nó, nhưng không để nó giam giữ tâm hồn mình. Nếu cứ mãi ngoái nhìn về phía sau, ta sẽ bỏ lỡ cảnh đẹp trước mắt. Nếu cứ sống với những hoài niệm, ta sẽ đánh mất cơ hội được sống trọn vẹn với hiện tại. Mà hiện tại mới chính là thứ thực sự thuộc về ta. Hãy thử dừng lại, hít một hơi thật sâu, cảm nhận nhịp đập của trái tim, lắng nghe tiếng chim hót, ngắm nhìn bầu trời xanh thẳm. Bạn có thấy không? Cuộc sống vẫn đang tiếp diễn, vẫn đang chờ đón bạn với muôn vàn điều tươi đẹp. Hãy buông bỏ những gì đã qua, bởi đó không phải là nơi bạn thuộc về nữa. Hãy trân trọng những gì đang có. Sống hết mình với hiện tại, để khi nhìn lại, ta không còn phải tiếc nuối vì đã bỏ lỡ những điều đáng quý ngay trước mắt. Buông bỏ kỳ vọng để đón nhận hạnh phúc. Chúng ta thường tự vẽ ra những bức tranh đẹp về cuộc sống, về con người xung quanh, và mong muốn mọi thứ diễn ra đúng như những gì ta đã tưởng tượng. Ta kỳ vọng rằng ai đó sẽ yêu thương mình theo cách mình mong muốn, rằng công việc sẽ luôn suôn sẻ, rằng những nỗ lực của mình sẽ được đền đáp xứng đáng. Nhưng rồi khi thực tế không như ý, ta thất vọng, ta buồn bã, thậm chí trách móc chính mình và người khác. Kỳ vọng quá nhiều chính là một dạng ràng buộc vô hình. Nó khiến ta sống trong một vòng tròn của mong đợi và thất vọng, của hy vọng và vỡ mộng. Ta mong ai đó hiểu được lòng mình, nhưng họ lại không làm như vậy. Ta mong cuộc sống dễ dàng hơn, nhưng thử thách cứ liên tục ập đến. Ta mong một người mãi mãi ở bên ta, nhưng thời gian lại cuốn họ rời xa. Càng kỳ vọng, ta càng dễ tổn thương. Nhưng nếu ta học cách buông bỏ những kỳ vọng không cần thiết, ta sẽ nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Ta vẫn yêu thương, nhưng không đặt điều kiện. Ta vẫn làm việc hết mình, nhưng không bị ám ảnh bởi kết quả. Ta vẫn đối xử chân thành với người khác, nhưng không mong chờ sự báo đáp. Khi ta dừng việc trông chờ vào những thứ nằm ngoài tầm kiểm soát của mình, ta sẽ cảm nhận được sự tự do và an nhiên trong tâm hồn. Hạnh phúc không đến từ việc mọi thứ xảy ra theo ý muốn, mà đến từ thái độ đón nhận của ta trước những điều không như ý. Khi ta không đặt ra quá nhiều kỳ vọng, ta sẽ không còn thất vọng. Khi không còn thất vọng, ta sẽ thấy lòng bình yên hơn. Hãy thử sống một ngày mà không mong đợi điều gì từ ai cả. Hãy cứ yêu thương, cứ giúp đỡ, cứ tận hưởng từng khoảnh khắc mà không cần hồi đáp. Bạn sẽ nhận ra rằng đôi khi những điều tốt đẹp nhất lại đến vào lúc ta không ngờ nhất. Cuộc sống là một hành trình liên tục của sự thay đổi. Khi ta cố giữ lấy mọi thứ, ta chỉ tạo thêm áp lực và đau khổ cho chính mình. Nhưng khi ta học cách buông bỏ sân hận, lo lắng, kiểm soát quá khứ,
kỳ vọng, ta sẽ tìm thấy sự bình yên và hạnh phúc đích thực. Buông bỏ không phải là mất đi, mà là giải phóng bản thân khỏi những gánh nặng không cần thiết. Khi bạn buông bỏ, bạn không còn bị trói buộc bởi những nỗi đau và sự sợ hãi. Bạn trở nên tự do, nhẹ nhàng và có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Hãy thử buông bỏ một điều nhỏ ngay hôm nay. Bạn sẽ thấy khi bạn buông bỏ, bạn sẽ có tất cả. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên để lại một like, chia sẻ và nhấn đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để đón nhận nhiều bài học quý giá từ triết lý sống của người xưa. Nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận, cùng nhau chia sẻ góc nhìn và học hỏi từ trí tuệ cổ nhân. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.